Giả thuyết tiềm năng vô hạn của trái Komu, lý do Shanks tấn công tàu chính phủ. Hello 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Top Manga. Trong chapter 1017, chúng ta đã biết được một thông tin gây sốc liên quan tới năng lực trả ác quỷ của Luffy đang sở hữu, trái Komu no Mi. Tại vì để mất nó mà Husu phải chịu cảnh tù đầy suốt 10 năm trời. Từ thành viên cấp cao trong tổ chức CP9, hắn bỗng biến thành tội phạm và làm hải tặc như bây giờ. Nhưng còn đáng nói hơn, kẻ cướp trả ác quỷ đó từ tay của Husu, hay chính xác hơn là từ tay của chính quyền thế giới, là một người không ăn trả ác quỷ, tứ hoàng Shanks tóc đỏ. Chẳng riêng gì Shanks mà cả băng tóc đỏ đều không ai sở hữu năng lực nào. Với phương châm đã là hải tặc thì phải biết bơi, nên họ chỉ thuần túy dựa vào thể chất haki, súng đạn và đao kiếm. Nhưng chẳng rõ lý do tại sao mà thời điểm 12 năm về trước, băng tóc đỏ lại tấn công tàu của chính quyền mà Husu đang ở trong đội hộ tống trên con thuyền đó. Kết quả là bọn chúng bị Shanks cùng đồng đội đánh bại, cướp mất trái Komu. Sau đó băng tóc đỏ đem theo chiến lợi phẩm tới làng Fusa, rồi vô tình trở thành món tráng miệng của chú nhóc Luffy. Còn Husu thì bị cách chức rồi tống giam. Mọi thứ chỉ thay đổi vào 2 năm trước. Trải qua 10 năm tù giam, thằng nhóc vô tình sở hữu trái ác quỷ mà Shanks cướp từ chỗ Husu, khiến hắn bị tống giam, lại mò đến Impel Down gây náo loạn nhằm giải cứu anh trai của mình. Một phần nhờ sự cố của Luffy gây ra nên Husu mới thoát được. Nhưng tạm bỏ qua chuyện này để tập trung vào trái Komu. Bản thân Husu cũng bất ngờ khi trông thấy một gã tân binh sử dụng năng lực cao su. Vậy trái ác quỷ này đặc biệt tới đâu khiến chính quyền coi trọng, làm Husu mất hết tất cả, bị tống giam vào Impel Down, lại còn cả Shanks tóc đỏ đích thân đi cướp nữa. Hôm nay Top Manga sẽ cùng anh em tìm hiểu về chủ đề đang cực kỳ nóng hổi này. 1. Lý do Shanks tấn công chính quyền thế giới. Trong chapter 1017 mới nhất, Jinbei đã nhận ra Husu khi thấy hắn sử dụng lục thức để chiến đấu, và Husu cũng chẳng giấu giếm nữa. Hắn kể tường tận cho Jinbei như sau: 12 năm trước, một trái ác quỷ đã bị cướp trong quá trình vận chuyển dưới sự bảo vệ của chính quyền thế giới. Cho tới 2 năm trước, khi cái tên mũ rơm bắt đầu nổi tiếng, ta đã thực sự sốc, bởi vì trái ác quỷ mà hắn sở hữu chính là thứ mà chúng ta đã bị cướp. Việc để bị cướp mất trái Komu khiến Husu từ đặc vụ giỏi nhất CP9 biến thành tội phạm và ăn cơm tù Impel Down trong 19 năm ròng rã. Nhưng ai có thể cướp đồ trong tay CP9, đặc biệt khi chúng di chuyển bằng tàu của chính quyền thế giới? Khoan nói tới hải quân và CP9 bảo vệ, chỉ nhìn thấy biểu tượng của chính phủ, các hải tặc đã chủ động tránh xa rồi. Và người đã làm việc mà ít hải tặc nào dám làm, đó là tấn công chính quyền thế giới, chính là người truyền cảm hứng cho Luffy trở thành hải tặc, tứ hoàng Shanks tóc đỏ. Lúc ấy Shanks vẫn chưa phải tứ hoàng, nhưng với sức mạnh của anh cùng các đồng đội, cho dù là Akainu, Aokiji hay là Kizaru trên tàu hộ tống, Shanks vẫn sẽ cướp được. Chung quy lại cũng chỉ tại Husu đen mà thôi. Ai bảo đi lấy cái tên phát âm như tiếng khóc. Nhưng ở đây có 2 điểm khiến các fan thắc mắc nhiều nhất. Một là tại sao người như Shanks lại chủ động tấn công chính quyền, đặc biệt khi mục tiêu lại là một trái ác quỷ, thứ sức mạnh mà băng tóc đỏ không ai sở hữu. 2 là trái Komu no Mi có gì đặc biệt mà chính quyền cử đặc vụ mạnh nhất CP9 bảo vệ, rồi khi Husu thất bại, hắn bị trừng phạt cực nặng. Hôm nay mình sẽ đưa ra một số giả thuyết giúp anh em trả lời thắc mắc cho 2 vấn đề này. Vấn đề đầu tiên sẽ là lý do mà Shanks tấn công tàu hộ tống để cướp đi trái ác quỷ Komu. Như đã khẳng định trước đó, băng tóc đỏ không có ai ăn trái ác quỷ. Thuyền trưởng Shanks còn tuyên bố với chú nhóc Luffy rằng: Luffy, nhóc có biết tại sao chúng ta gọi nhóc là cái mỏ neo không? Bởi vì nhóc không biết bơi, nhóc chỉ biết chìm thôi. Trên đời này có hải tặc nào lại không biết bơi cơ chứ? Với phương châm sống này, ta có thể khẳng định luôn, Shanks không cướp về để ăn hay cho bất cứ thuyền viên nào của mình ăn nó, bởi họ không muốn làm mỏ neo suốt đời. Nhưng tự dưng đi tấn công tàu của chính quyền chỉ để cướp về một thứ mình không sử dụng. Chẳng lẽ Shanks làm vậy với mục đích tiêu khiển? Chắc là băng tóc đỏ cũng chẳng rảnh rỗi làm như vậy đâu. Vì trước đây chúng ta thường thấy hải quân hoặc chính quyền tấn công hải tặc, còn rất hiếm khi có chuyện ngược lại. Trong hồi tưởng của Oden, Dâu Trắng còn chủ động bỏ chạy khi tàu hải quân tới. Ông chỉ tiến đánh Marineford khi giải cứu Ace, còn đại đa số các hải tặc trước giờ đều không chủ động gây chiến với chính quyền. Như lực lượng quân cách mạng, hải tặc duy nhất làm điều đó là Rock Elizabeth, vì hắn muốn trở thành vua của thế giới. Nhưng Shanks không có ý định làm vua, anh gây chiến với chính quyền chỉ vì một trái ác quỷ. Vậy thì hiển nhiên trái ác quỷ này phải có lai lịch đặc biệt. Giả sử như nó là di vật của người nào đó rất quan trọng với Shanks, ví dụ như vua hải tặc. Đây cũng là trường hợp thứ nhất mình muốn bàn đến, đó là năm xưa Condy Roger từng sở hữu trái Komu. Sau khi ông bị xử tử 22 năm trước, chính quyền mất 10 năm mới tìm thấy trái ác quỷ này, và rồi giao cho CP9 đi áp tải hàng, mang trái Komu về. Còn Shanks thì cũng giống như Luffy, khi cậu mò tới đại đấu trường để cướp lấy trái Mera Mera, di vật của Ace, Luffy không thể ăn thêm một trái nữa. Shanks thì không dùng trái ác quỷ, nhưng không ăn được thì đạp đổ. Hai chú cháu nhất quyết không để thằng khác ăn mất. Luffy thì giao lại trái Mera Mera cho Sabo, còn Shanks bỏ công đi cướp, bị thằng danh con ở làng Fusa nó ăn vụng mất. Nhưng chỉ ít Shanks vẫn cảm thấy vui, thì cậu nhóc Luffy mang trong mình ý chí của D, lại nói những lời y chang của vua hải tặc Condy Roger. Vậy nên anh đã tặng nó nốt cái mũ cho đủ combo.
Mà nói thêm về Shanks và Luffy, ai ai ở làng Fuchsia cũng biết, Lu là cháu nội anh hùng hải quân Monkey D. Garp. Ông nội Luffy truy đuổi Roger vô số lần. Hiển nhiên Shanks từng gặp ông ấy, mà anh lại ở làng Fuchsia rất lâu, chắc chắn anh biết Luffy và Garp có quan hệ gì rồi. Chứ Shanks không tự nhiên trêu chọc hay đối xử đặc biệt với một đứa trẻ. Luffy được ưu tiên bởi cả huyết thống của cậu, cùng với hào quang nhân vật chính. Shanks tin rằng cháu nội anh hùng Garp mang khởi tự đi trong tên, lại nói những câu giống hệt thuyền trưởng cũ của anh thì nhất định Luffy sẽ làm được nên chuyện. Vậy là Shanks quyết định đặt cược cho Luffy, tin cậu sẽ kiến tạo ra một thời đại mới, và anh truyền cảm hứng cho cháu nội của anh hùng hải quân đi làm hải tặc, như một cách trêu tức Garp. Vì năm xưa suốt ngày dí theo băng Roger, giờ cho dí thằng cháu thử xem sao. Trở lại với chuyện Shanks cướp trái Komu, chuyện này vô cùng hợp lý nếu đây là di vật của Goldie Roger, lại được vua hải tặc tương lai sở hữu. Nhưng ở đây vẫn có những điểm bất hợp lý. Thứ nhất là chúng ta chưa có bất kỳ thông tin nào xác nhận rằng vua hải tặc sở hữu trái ác quỷ. Lần duy nhất chúng ta thấy được Roger chiến đấu là khi ông chém Oden rồi đọ Haki báo vương với dâu trắng. Chuyện người ăn trái ác quỷ nhưng vẫn dùng vũ khí và Haki khi đánh nhau không phải là hiếm, ví dụ như Kaido và Big Mom chẳng hạn. Nên phong cách chiến đấu không chứng minh được Roger có ăn trái ác quỷ hay không. Nhưng trường hợp Roger ăn trái ác quỷ thì trên thế giới này rất nhiều người đã từng biết đến, bởi không lý nào Roger chưa từng sử dụng năng lực của mình. Cho nên ngay khi Luffy xuất hiện, bước chân vào đại hải trình, cả thế giới đã nháo nhác lên rồi. Đặc biệt là những ai từng chạm trán Goldie Roger. Dâu trắng từng nhìn Luffy chiến đấu ở Marineford, nhưng ông không lấy làm lạ khi Luffy có năng lực Komu no Mi. Giả sử trái này thuộc về Roger lại khác. Hay khi cậu gặp Rayleigh, ông từng nhận xét rằng chiếc mũ đó rất hợp với cậu, nhưng lại chẳng nhắc gì đến trái Komu. Ngay cả hồi tưởng của Luffy về time skip, Rayleigh chỉ dạy cậu Haki, chứ ông mù tịt về trái ác quỷ. Nếu thuyền trưởng của ông ăn trái Komu trước đây, lẽ ra Rayleigh cũng phải đưa ra vài lời khuyên hay là gợi ý gì đó cho Lù. Người cuối cùng mình muốn nói đến cũng liên quan tới vua hải tặc là chúa hề Buggy. Đây cũng là thành viên bang Roger giống như Shanks, nhưng khi gặp Luffy, Buggy chỉ lờ mờ nhận ra chiếc mũ rơm chứ không tỏ ra bất ngờ về năng lực của Komu no Mi của Luffy. Và đặc biệt quan trọng chính là đoạn hồi tưởng của Thánh. Lúc Shanks nói với bang Roger vừa cướp được một trái ác quỷ từ thuyền địch, anh còn bảo Buggy rằng thuyền trưởng bảo ai muốn ăn thì cứ tự nhiên. Lúc đó Thánh đáp lại, chẳng ai muốn làm cái mỏ neo suốt đời đâu. Thế mới thấy từ Roger cho tới các thuyền viên chẳng ai hứng thú với việc làm cái mỏ neo. Nên trái ác quỷ có giá 100 triệu Bailey, chỉ Thánh Buggy là hào hứng. Với các hải tặc trưởng thành, bán một trái quỷ lấy 100 triệu không phải việc họ quan tâm lắm. Khác với người mê tiền như Buggy, hải tặc tập sự Buggy sẽ ăn trái ác quỷ. Khi Thánh dõng dạc tuyên bố như vậy, các thành viên khác chỉ cười rồi nói là bọn trẻ thật chẳng biết suy nghĩ chút nào cả. Ta ngưỡng mộ nhóc rồi đấy Buggy. Qua đây mình có thể khẳng định bang Roger và bang Tóc Đỏ đều không ai muốn ăn trái ác quỷ, bao gồm cả Buggy. Theo họ, dù cho sở hữu năng lực thần bí thì cũng không có gì thú vị, bởi đã là hải tặc thì phải biết bơi. Cho nên loại bỏ được khả năng Roger từng sở hữu trái Komu rồi Shanks đi cướp lại di vật của thuyền trưởng. Chính vì vậy mình sẽ tới với trường hợp thứ hai là Shanks làm vậy chỉ vì anh thích. Nghĩa là chẳng có động cơ nào cả. Hải quân với hải tặc luôn đối đầu nhau như nước với lửa. Khi Oda vừa hé mở một chút, chúng ta đã vội vàng suy luận, đưa ra đủ các giả thuyết, nhưng vớ vẩn lại nhận được câu nói ta đến để chấm dứt giả thuyết này. Bởi nhiều khi Oda rất đơn giản, ví dụ như chuyện ai cứu Luffy chẳng hạn, trong khi nhiều người khác nói về Shanks hàm đội mũ rơm thì mình lại bảo đấy là tàu ngầm của băng Hurt. Thực ra không phải Oda bẻ lái, chỉ là anh em tưởng tượng hơi nhiều mà thôi. Còn ý đồ ban đầu của bác lại rất đơn giản. Giả sử tàu của băng Tóc Đỏ đang lênh đênh trên biển, vô tình đụng độ với tàu hộ tống do Husu, hai bên xảy ra giao chiến và kết quả là phe chính quyền bị đánh cho tan tác. Trái ác quỷ do chúng bảo vệ bị Shanks lấy đi. Đúng như chap 1, Lucky Ru có bảo trái Komu cướp được từ thuyền địch chính là con tàu mà Husu bảo vệ. Hắn bị trừng phạt vì thua trận lại để mất món đồ quan trọng. Nói chung là đen, khi lại đụng ngay bằng Tóc Đỏ. Thực ra thì Shanks cũng chỉ vô tình và gặp thì đánh thì cướp, bởi họ là hải tặc mà. Chứ thật ra trái Komu không có ý nghĩa đặc biệt nào với Shanks cả. Bật mí thêm cho anh em, để được gia nhập Thất Vũ Hải, Doflamingo cũng nhiều lần tấn công tàu hộ tống của chính quyền. Hắn cướp đi vàng bạc châu báu, dùng để cống nạp cho Thiên Long Nhân, qua đó gây sức ép để được ngồi vào ghế Thất Vũ Hải. Cho nên chuyện hải tặc cướp của chính quyền cũng không có gì ghê gớm lắm. Doflamingo thì có ý đồ rõ ràng, trong khi Shanks thì chỉ làm vì mình thích thôi. Còn tên Husu ấy à? Đen thôi, đỏ quên đi. Mình biết trường hợp này anh em không thích nghe cho lắm, nhưng giả thuyết Roger ăn trái Komu hay podcast Diru ăn trái này nên mới giữ được Ace trong bụng tới 20 tháng. Nghe hết sức vô lý. Nếu ăn trái Komu, mẹ của Ace đã không chết sau khi sinh anh ra, vì cao su có khả năng co giãn cực tốt, Ru sẽ giữ con dễ dàng hơn so với dùng sức của người bình thường. Thực sự mình không tìm ra bất kỳ lý do đặc biệt nào để chứng minh Shanks cướp trái Komu vì đây là di vật của ai đó, hay nó mang ý nghĩa đặc biệt với Shanks. Và sau khi loại bỏ hết khả năng không thể, điều còn lại duy nhất, dù khó tin đến đâu, vẫn là sự thật. Giống như giả thuyết hôm trước,
Mình nói Hosu để mất trái Komu Komu cũng vậy. Hắn chỉ đơn giản là vô tình đụng phải Shanks nên anh dở thói cướp bóc của hải tặc, đập tan đoàn hộ tống rồi lấy đi trái Komu Komu mà thôi. Anh làm vậy đơn giản vì thích. Tao mạnh hơn, tao có quyền. Nhưng điều đáng nói hơn cả phải là lý do chính phủ thế giới coi trọng trái Komu Komu tới vậy, đến mức giao cho đặc vụ giỏi nhất CP9 hộ tống. Và khi Hosu thất bại, hắn bị trừng phạt rất nặng. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu nguyên do ở phần 2. 2. Tiềm năng của trái Komu Komu. Từ đầu bộ truyện cho tới giờ, chúng ta cứ nghĩ Oda không muốn buff cho nhân vật chính quá mạnh, theo kiểu bá đạo từ đầu chí cuối như Thánh Saitama. Nên thay vì để Luffy ăn trái chấn động hay một trái Loza như Makumaku no Mi, Oda cho lù trái Komu Komu. Nó khá phèn nếu đem so với trái ác quỷ của các đô đốc, thậm chí còn thua kém nhiều kẻ dưới trướng tứ hoàng như Phượng Hoàng Mako, trái Mera Mera của Ace và còn cả trái Korokoro. Trước time skip, khi không có Haki thì Smoker cũng dễ dàng bón hành cho Luffy hay bất cứ kẻ nào sử dụng kiếm hoặc tinh thông lục thức đều có thể đả thương Luffy được. Cậu suýt chết nhiều lần dưới tay Magellan, Akenu. Lần duy nhất trái Komu Komu thể hiện tác dụng rõ ràng là khi Luffy đấu với Enel. Cao su là thiên địch của sấm sét. Còn lại từ Rob Lucy cho tới Crocodile, hay phèn hơn thì có Along, John Craig, Bucky, Lu đều phải khổ chiến, thương tích đầy mình. Giả sử Oda thay trái Komu Komu bằng một trái mạnh cỡ của các đô đốc thì đám này đã dễ dàng bị xử lý hơn nhiều. Nhưng Oda làm gì cũng có cái lý của mình. Trái Komu Komu có lai lịch không hề tầm thường. Năng lực của Luffy chẳng phèn như chúng ta vẫn nghĩ. Và cũng chính vì nó không bá đạo sẵn, giống như hầu hết trái Loza hay là Doan thần thoại, cho nên càng tạo điều kiện cho Luffy phát triển bản thân cũng như năng lực của mình. Luffy ăn trái ác quỷ khi mới 7 tuổi, có tận 10 năm để rèn luyện trước khi ra khơi, nhưng ta thấy Lu không quá mạnh. Hồi nhỏ cậu bị Ace và Sabo đánh bại 50 lần trong một ngày, tới khi làm hải tặc cũng liên tục phải khổ chiến, nhất là lúc tiến vào đại hải trình. Crocodile đã dạy cho Luffy một bài học về hải tặc hàng đầu. Dù thắng nhưng cậu suýt chết mấy lần, đặc biệt là cuộc chạm trán với Aokiji. May mà bằng mũ rơm chưa bị xóa sổ, sau đó lại bị Rob Lucy đánh bại ở Water 7. Luffy phải nghĩ cách khai thác năng lực cao su của mình và Gear Second cùng Gear Third ra đời. Sức mạnh này giúp Luffy hạ được Rob Lucy, rồi sau đó là Gekko Moria. Tưởng vậy là ngon thì lại bị Kuma rồi Kizaru dội châu gáo nước lạnh. Luffy phải quy ẩn giang hồ trong 2 năm, luyện tập sử dụng Haki thành thục. Các fan vội nghĩ trái cao su nâng cấp vậy là mắc. Từ giờ ở tân thế giới sẽ là cuộc chiến của Haki. Điều đó khá đúng, vì Gear 4 của Lu không có tuổi với tứ hoàng, thậm chí là các chỉ huy số 1. Lu cần Haki quan sát cấp cao mới hạ được Katakuri, nhưng cũng dựa cả vào may mắn. Còn tới Wano, Luffy liên tiếp lĩnh hội được Haki vũ trang, rồi Haki bá vương ở cấp độ cao, khiến năng lực trái ác quỷ trở nên lu mờ. Dường như đọc được suy nghĩ của các fan, Oda đưa ra một chi tiết ngầm khẳng định rằng trái ác quỷ không chỉ có thế thôi đâu. Luffy vẫn còn chưa khai thác được hết tiềm năng của trái Komu Komu. Trước mắt là Gear 5, tương lai vẫn còn thức tỉnh trái ác quỷ. Muốn trở thành vua hải tặc, Luffy cần nâng cấp sức mạnh thêm nhiều nữa. Kaido hay Big Mom Haki đều bá đạo, trước đấy là dâu trắng. Nhưng trái ác quỷ họ sở hữu thì sao? Chúng đều thuộc top mạnh nhất của mỗi hệ, thậm chí là mạnh nhất thế giới. Cho nên sau khi lĩnh hội được Haki bá vương, sắp tới Oda sẽ để Lu phát triển thêm về trái ác quỷ, vì trái Komu Komu còn nhiều thứ mà chúng ta chưa biết. Giả sử như nó thuộc về một nhân vật nào đó trong lịch sử như Choi Boy chẳng hạn. Ông từng trở thành vua hải tặc đầu tiên hoặc vua của vương quốc cổ đại nhờ năng lực của trái Komu Komu. Sau rất nhiều năm, trái ác quỷ này mới lại xuất hiện, hoặc chính quyền lúc đó mới biết đến sự tồn tại của nó. Vậy nên chúng cử CP9 đi áp tải. Chưa rõ là mang về Marikels hay chuyển tới một nơi nào khác, nhưng việc Ngũ Lão Tinh trừng phạt Hosu nặng như vậy thì chắc chắn trái Komu Komu là rất quan trọng. Chúng dự định để một kẻ có chức vụ cao trong chính quyền ăn, hoặc đơn giản là đem về Marikels cất giữ, cho Im-sama sau này ăn chẳng hạn. Bởi Ngũ Lão Tinh biết về mọi trái ác quỷ, thậm chí là đã tồn tại giả thuyết về cây ác quỷ được trồng ở thánh địa Marikels. Vì vậy chẳng có gì ngạc nhiên khi chúng hiểu rõ tiềm năng của trái Komu Komu. Mọi đối thủ của Luffy, điển hình là Doflamingo, đều coi thường năng lực của cậu, thường gọi cậu là đống cao su. Nhưng Ngũ Lão Tinh lại đặc biệt đánh giá cao nó. Và anh em còn nhớ tại Dressrosa thì Jesus Burgess đã định giết Luffy để cướp lấy trái Komu Komu. Mà trong thời gian ở đây, hắn có liên lạc với Dâu Đen, còn Teach thì có cuốn sổ tay ghi về mọi trái ác quỷ. Dĩ nhiên Burgess chỉ hành động theo chỉ đạo của Dâu Đen. Nói tới đây chắc anh em đã hiểu tiềm năng to lớn của trái Komu Komu là như thế nào rồi. Vậy lý do mà Dâu Đen phải cảm thấy sợ Luffy và ra lệnh cho Burgess tìm mọi cách đoạt lấy trái Komu Komu là gì? Liệu trái này từng thuộc về Choi Boy hay chỉ đơn giản là Ngũ Lão Tinh biết tiềm năng của nó giống như Dâu Đen? Do bài đã dài nên mình sẽ chia làm 2 phần. Sau nhận định về ý đồ của Shanks cũng như giả thuyết về trái ác quỷ của Choi Boy, phần 2 chúng ta sẽ tập trung cả vào trái Komu Komu của Luffy. Cuối cùng, nếu anh em thấy video này hay, hãy dành tặng những cái like, share cùng một đăng ký kênh để ủng hộ cho Tốc Ban Nga nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.